His Excellency Mr. Nguyen Thanh Dang, Prime Minister of Vietnam. Your Excellency, you have the floor. Thưa Ngài Chủ tịch, thưa Mr. các President, thay mặt ladies and chính phủ và gentlemen, nhân dân Việt Nam, on behalf of the tôi xin government gửi and lời people chào of trân trọng Vietnam, nhất I would like to đến convey các quý my vị đại warmest biểu. greetings to all delegates. Chúng tôi đánh giá cao chính phủ và The cá nhân Danish ngài Thủ government tướng Dương Quốc and Đan Prime Lạc Minister về những đóng personally góp tích should cực be trong commended cuộc chiến for the chống contributions biến đổi khí to hậu the fight và against việc chuẩn bị climate cho change hội nghị đặc biệt and for the quan trọng excellent này. preparations for this conference, các quý which vị, is of immense significance. Việt Nam là một Ladies and gentlemen, trong số ít quốc gia Vietnam is chịu among tác few động nặng nề countries nhất most heavily của biến đổi khí affected hậu, by climate nhưng change. không phải là nước But it is có not lượng one phát of the thải big greenhouse lớn gas khí emitters. nhà kính. Việt Nam có bờ biển dài, Our country has nhiều a khu long kinh tế coastline và dân with cư many economic tập trung zones ở and vùng ven population biển, concentrated in the coast đồng bằng areas. sông Hồng và đồng bằng sông Cửu Long của Vietnam's Việt Nam deltas of Red không chỉ River and cung Mekong cấp River lương thực provide food cho for not 86 only triệu the người Việt Nam 86 million mà còn people góp of phần Vietnam, nuôi sống but hàng also trăm triệu người hundreds of trên trái đất. millions of people elsewhere, Vì nơi đây mỗi năm as cung cấp khoảng they produce 1/5 annually tổng lượng gạo 1/5 xuất khẩu of the total trên thế volume giới. of exported rice in the world. Nếu nước biển dâng đến 1 mét, If the sea thì level các vùng rises đồng 1 bằng meter, và ven biển của Việt Nam 38% of the deltas and coastal area of Vietnam will be submerged, trực tiếp wreaking đến đời havoc sống xã hội on people's và lives, an ninh lương thực society, của and Việt Nam food security và of thế giới. Vietnam and the world. Việt Nam đã chủ động xây dựng Vietnam has và đang tích cực proactively triển developed khai and thực has hiện been actively chương trình mục tiêu implementing quốc gia the National ứng Target phó với biến Program đổi to respond khí to hậu. climate change. Trái đất là ngôi nhà chung của The nhân loại. Earth is our common Việc house. ứng phó với biến đổi khí hậu Responding là to rất cấp climate bách change is và là extremely trách nhiệm urgent, của mỗi quốc which gia. all nations must take the responsibility. Việt Nam hoan nghênh và đánh giá Vietnam cao các welcomes sáng and kiến quan trọng highly nhằm values bảo vệ the important hệ thống initiatives khí hậu aimed at trái đất. protecting the climate system. Việt Nam mong muốn tại hội nghị này, We hope that các at nước this sẽ đạt được conference, sự đồng thuận consensus will be trong achieved việc on đưa a ra new các thỏa thuận international quốc tế mới agreements về ứng phó on với biến đổi response khí to hậu climate với change các nội dung with the chủ yếu following sau. thrusts. Một là Công ước khung của Liên Firstly, Hiệp Quốc về the biến đổi UN khí hậu Framework Convention và on nội Climate dung của Change Nghị định thư and Kyoto Kyoto Protocol with amendments có bổ sung và sửa đổi and những quy định mới supplements đối với applicable những nước to có lượng phát countries thải lớn with sẽ high tiếp emissions tục là các will cơ sở continue pháp to lý serve as a cơ bản fundamental legal để cộng framework đồng quốc for tế the international hành động community ứng to phó act với against biến đổi khí climate hậu. change. Hai là các nước phát Secondly, triển phải có nghĩa vụ đi developed tiên countries phong must đưa take ra the các lead cam kết in mạnh making mẽ strong commitments và mục tiêu cụ thể and setting về out giảm specific phát targets thải khí to nhà kính reduce trong greenhouse trung gas hạn và emissions dài hạn in the midterm and nhằm long giới term, hạn nhiệt độ so trung that bình the average toàn cầu temperature rise không will tăng not quá exceed 2 2 độ C degrees vào cuối Celsius thế kỷ này. by the end of this century. Ba là Thirdly, các nước phát triển và các nước có it lượng is phát thải incumbent lớn upon developed phải có trách countries nhiệm and hỗ big trợ greenhouse những nước gas đang phát emitters triển, to support đặc biệt developing cho các countries, nước chịu ảnh hưởng especially nặng nề those nhất most của biến đổi severely khí hậu affected by và climate nước biển change dân. and sea level rise. Thông qua các cơ chế So mới new về tài financial chính, chuyển mechanisms, giao công nghệ, technology sử transfer, dụng quỹ and thích the ứng use và of giúp đỡ adaptation các nước fund, này as well tăng as cường capacity năng lực ứng enhancement. phó với biến đổi khí hậu. Bốn là các nước Fourthly, đang phát triển developing cần tích cực nations đóng góp need to make vào nỗ active lực của toàn contributions cầu to the thông global qua việc xây efforts dựng và through the thực hiện các development chương trình and hành động implementation of ứng action phó với plans biến đổi khí to hậu respond to trên climate cơ sở change tự on a nguyện voluntary và bảo basis, đảm mục tiêu ensuring phát triển their bền vững. sustainable development. Năm là cộng đồng quốc tế Fifthly, cần có một thể chế the mới international về tài community chính needs a new để điều phối financial có hiệu quả institution to việc ứng effectively phó với biến coordinate đổi khí hậu responses toàn to cầu. climate change. Việt Nam cam kết nỗ lực thực hiện nghiêm túc Vietnam trách is nhiệm của mình. committed to seriously Đồng thời, delivering chúng tôi on its đánh giá cao sự responsibility. hợp tác giúp We đỡ của appreciate cộng the đồng quốc support tế and đã assistance dành cho by the Việt Nam international và community, mong muốn sẽ tiếp which tục we nhận hope được will sự be hợp tác continued hỗ trợ nhiều hơn nữa and will để Việt increase Nam so ứng that phó we có hiệu can quả effectively với biến đổi respond khí hậu to và climate nước biển change dân. and sea level rise. Tôi tin tưởng và hy vọng It rằng is my hope and với belief trách nhiệm và sự that nỗ lực with the đóng góp responsibility, của mỗi quốc gia, efforts, and đặc biệt contributions of là each các and nước every phát triển nation, và các particularly nước of có lượng developed phát thải lớn, countries
and big Hội nghị greenhouse có ý nghĩa gas lịch sử này emitters, của chúng our ta historic sẽ thành conference công, will tốt be đẹp. a Xin success. trân trọng cảm Thank ơn you. các quý vị.